Đẹp chưa? Ui. Đẹp. Wow. Oh. Oh. Quá đẹp. Hôm nay pháo hoa bắn công nhận đẹp thật. Quá đẹp luôn. Ồ, đẹp thế. Hôm nay bắn pháo hoa đẹp chưa? Pháo hoa hôm nay bắn tuyệt vời luôn này. Ôi đẹp thế. Wow. Wow. Hết rồi, hay quá. Hay. Quá hay. Con ở đây. Đây là mọi người đang ngồi xem bắn pháo hoa chứ hả? Pháo hoa hôm nay bắn ở đằng kia nhỉ? Hôm nay bắn ở đây đông nhỉ? Quá đông. Rất đông người ngồi xem bắn pháo hoa. Đi, mình đi một vòng đi. Sợ, rất đông. Đông nhỉ? Tắt đèn là có chương trình biểu diễn ấy đấy à? Pháo hoa đấy à?
Ôi đông rồi. Ngồi xem bắn pháo hoa đông chưa? Tại Lý này có gọi em không? Bánh pháo đến 2030 đúng không Đi sưởi đi. nhỉ? Ra đi. Thấy ở đâu? Thấy ở đâu rồi? Chuẩn bị rồi đấy.
Quảng trường rộng mới đẹp nhỉ. Rất đẹp. Đấy hả? Có đi thẳng đấy hả? Nó đang ở ngoài cổng đấy. Trẻ con ra đây rộng rãi thích nhỉ. Đưa đây. Hết rồi. Bẩn. Không lau giấy chưa nhỉ? Ra xem phun nước đây thử đi. Tốt nhỉ? Ừ.
quá nhỉ. Bắn đẹp. Pháo này đẹp. Đẹp chưa? Ui. Đẹp. Wow. Oh. Oh. Quá đẹp. Hôm nay pháo hoa bắn công nhận đẹp thật. Quá đẹp luôn. Ồ, đẹp thế. Hôm nay bắn pháo hoa đẹp chưa? Pháo hoa hôm nay bắn cực tuyệt vời luôn. Ôi đẹp thế. Wow. Wow. Hết rồi, hay quá. Hay. Quá hay. Đi. Phải gần. Action cam rồi chứ. Action cam. Xem. Đi quay đi, cầm.
Mọi người vẫn ở lại chơi này. Dạ. Máy có không nhỉ? Đây, bắt tao bắt. Bố mẹ mày cứ chi tiền được. Thấy xe chưa? Hay là đằng kia, đằng kia? Mạnh lắm con. Rồi chỗ để xe này. Rồi, 2 năm nữa về thôi là lớn lớn ấy. Hy vọng là cái lúc mà bài hát đấy nó bắn pháo hoa vào thì sẽ không bị bản quyền. Không dính bản quyền. Đông chưa? Đông thế nhỉ? Ôi đông thế. Ôi đông chưa?
Ôi, công viên bây giờ đông quá nhỉ? Mà bênh một biết nhiều. Mọi người vẫn đến đấy nhỉ? Tầm này bắt đầu mọi người mới đến đây chơi này. Tầm này bắt đầu đông.